Hàng ngày phải đặt bàn tay lên ngực cảm ơn trái tim chưa từng ngưng đập. Ví dụ nó ngưng đập là mình cũng ngưng thở luôn đó. Nó đã đập mệt mỏi như vậy rồi, từ lúc đẻ ra tới bây giờ đầu bạc luôn rồi, mà mình còn đi thù hận ai đó, mình đi sân hận ai đó. Mỗi lần quý vị tức giận quý vị đặt tay lên ngực để quý vị thấy tim quý vị nó mệt ghê lắm, nó đập rất là mệt. Tuần trước cô mới quạo xong đó, cô giận xong một cái mà quý vị biết không, trái tim của cô nó muốn đứng lại luôn á. Cô đứng lại một nhịp luôn á. Tự mình thấy tại sao mình đối xử tệ với bản thân mình như vậy. Tại vì mình cứ đổ thừa tại cái anh đó làm tôi giận, tại bà đó làm tôi tức. Không có, mình đang làm trái tim mình tức á. Mình đang làm mình mệt á. Quý vị mỗi lần mà tức giận hoặc thù hận ai, hoặc là mình buồn đó quý vị, mỗi lần mà sư cô buồn á,